Ngày nhỏ, có một ông thầy bói đến nhà xin nước uống. Sau khi uống nước xong, ông ấy nhìn chú hai tôi một cái, rồi nói rằng có mạnh nhưng không có phúc. Lúc đó ông nội tôi liền không vui. Dù sao chú hai tôi vừa thi đỗ đại học, là niềm tự hào của gia đình, nói bậy. Ông chỉ muốn lừa tiền thôi. Nhưng chú hai tôi lại tỏ ra bình thản, chỉ cười nhẹ mà không nói gì. Thấy vậy, ông thầy bói thở dài. Ông nói, tôi đã uống nước nhà các người. Túi phúc này tôi tặng các người. Nói xong, ông đặt một túi đỏ lên giường. Cái túi này các người mang theo người. Phải mang đến năm 20 tuổi mới được tháo ra. Bà nội tôi lập tức cất túi đi và cảm ơn ông thầy bói. Sau khi ông thầy bói rời đi, bà nội định đưa túi cho chú hai đeo. Nhưng chú hai lại thấy nó xấu. Mẹ, vài ngày nữa con phải về trường học rồi. Đeo cái túi này, chẳng phải sẽ bị bạn bè cười chết sao? Con không đeo đâu. Sau đó chú hai đề nghị, Xuân còn nhỏ, để Xuân đeo đi. Em tên ở nhà là Tiểu Xuân. Thấy chú hai không chịu đeo, bà nội đành treo túi lên cổ tôi. Tôi rất thích cái túi này. Cả ngày đeo chơi. Vài ngày sau, chú hai tôi khai giảng. Trong nhà chỉ còn lại tôi và ông bà. Bố mẹ đều đi làm xa ở tỉnh thành. Một năm về nhà 2 lần là tốt lắm rồi. Hôm đó, điện thoại của ông nội bất ngờ reo. Là chú hai gọi về, giọng nói trong điện thoại rất lo lắng. Xin chào, đây có phải người nhà của Chu Sơn không? Chu Sơn gặp tai nạn xe, hiện đang nằm trong bệnh viện. Ông bà nội lập tức hoảng loạn, đưa tôi cùng đến bệnh viện huyện. Thấy chú hai đang cấp cứu, bà nội sụp đổ, bà lấy ngay túi trên cổ tôi xuống. Đây là túi phúc của chú hai. Sao cháu dám đeo trên cổ? Tôi cảm thấy vô cùng oan ức. Rõ ràng là chú hai bảo tôi đeo mà. May mắn là chú hai vẫn còn sống. Anh ấy chỉ bị gãy 3 chiếc xương sườn, ít nhất giữ được mạng. Khi anh ấy chuyển vào phòng thường, bà nội nhanh chóng đeo túi lên cổ anh ấy, gọi điện cho bố mẹ, bảo họ về ngay. Bố mẹ tôi đều ở tỉnh khác, đi tàu hỏa về ít nhất mất 27 tiếng. Ông nội còn bảo bố tôi mang thêm tiền. Chú hai phải nằm viện ít nhất 1 tháng. Sau khi cúp máy, ông nội lại nói với bà nội về giết gà tầm bổ cho cậu bé. Bà nội đứng dậy chuẩn bị rời đi và dặn dò tôi, Tiểu Xuân à, con đừng quậy phá, ngồi ngoan, tránh xa chú hai. Nhưng ông nội lại nói, đưa nó về, đừng để nó ở lại bệnh viện, không có chỗ cho nó ngủ. Nhưng tôi không muốn về, tôi muốn ở lại bệnh viện đợi bố mẹ. Con không về, con không quậy phá, con ngồi ngoan, ngủ cũng được.